Un petit peu les particularités de l'imagerie et puis comment on fait un bilan initial d'une tumeur neuroendocrine iléale et quelles informations il faut donner en préopératoire pour le chirurgien pour les tumeurs neuroendocrines iléales. Và như vậy thì cái mục tiêu của cái bài này thứ nhất là chúng ta biết về cái tổng quan chung của các cái loài u thần kinh nội tiết của ống tiêu hóa. Cái thứ hai là chúng ta biết về cái đặc biệt về cái hình ảnh của các cái loài u, một số loài u. Thứ ba là chúng ta biết cách thực hành một cái kỹ năng để mà khảo sát cái u nội tiết ống tiêu u thần kinh nội tiết ở môi tràng. Và cái cuối cùng là chúng ta phân loại và cung cấp những cái thông tin như thế nào cho phẫu thuật viên trước khi họ trong mổ. Alors, quelques généralités, ce sont des tumeurs qui sont développées au niveau du système endocrinien diffus, donc c'est les cellules qui sont dans les anses digestives, dans le tractus digestif, qui ont une activité hormonale. Et puis, il y a deux types de tumeurs. Il y a des tumeurs qui sont fonctionnelles, c'est-à-dire qu'elles vont sécréter des éléments, des amines ou des peptides. Et là, le diagnostic il va être précoce, donc c'est des tumeurs qui vont être de petite taille. À l'opposé, il y a les tumeurs non fonctionnelles, c'est-à-dire qu'il n'y a pas de symptômes spécifiques. Et en imagerie, on va avoir plutôt de grandes tailles de tumeurs au moment du diagnostic. Ce sont des maladies qui peuvent se voir de manière isolée, sporadique, ou alors intégrées, par exemple, avec la néoplasie endocrinienne multiple, avec la neurofibromatose, le von Hippel-Lindau. Là, c'est des contextes particuliers de maladies. Về cái tổng quan của các cái u thần kinh nội tiết thì chúng ta thấy rằng đây là các khối u mà phát triển từ các cái tế bào của cái hệ thống nội tiết lan tỏa ấy, tức là cái hệ thống chế tiết ấy. Và các cái tế bào này nó nằm ở trong ống tiêu hóa, nó nằm trong ống tiêu hóa và nó chế tiết hormone. Đấy là cái điểm đầu tiên. Cái điểm thứ hai là cái u này nó có hai dạng. Cái dạng thứ nhất là u chức năng tức là có cái chức năng tiết ấy. Thì cái loại u chức năng này thì nó kích thước nhỏ và nó tiết các cái amin cũng như là các cái peptide rất ở trong lòng ống tiêu hóa. Còn cái loại thứ hai là cái loại u mà không chức năng thì nó sẽ không có một cái dấu hiệu đặc trưng gì đặc biệt hết và có kích thước nó khá lớn hơn so với cái ống tiêu hóa. Cái điểm thứ ba đó là cái khối u này thường xuất hiện, nó có thể xuất hiện một mình đơn độc, nhưng nó cũng có thể là xuất hiện trong một cái bối cảnh, ví dụ như là u ác tính nội tiết và đa thể như trong NEM1 này, hoặc là trong u thần kinh, u xơ thần kinh type 1, hoặc là trong von Hippel-Lindau, hoặc là trong cái sơ củ vùng nơ vin. Thì đó là những bốn cái bối cảnh mà chúng ta có thể phát hiện những cái u cái loài thần kinh nội tiết này, nhưng đồng thời bên cạnh nó vẫn có thể là được đơn độc. Alors, il y a plusieurs présentations cliniques en fonction de si la tumeur est sécrétante, fonctionnelle ou pas. La première présentation, c'est le syndrome carcinoïde. C'est les tumeurs qui vont sécréter de la sérotonine. Donc quand on a une augmentation de la sérotonine, on va avoir des flushs, de la diarrhée, une cardiopathie carcinoïde, c'est possible aussi. Ces tumeurs sont souvent plutôt sur l'intestin grêle et l'estomac. À côté de ça, on a l'insulinome qui va donner une hypersécrétion d'insuline avec des épisodes d'hypoglycémie. Ça, c'est plutôt le pancréas ou le duodénum. Le cours, là, je l'ai centré sur les tumeurs digestives. Je ne vais pas parler du pancréas, mais l'insulinome, on peut en voir sur le duodénum. Les tumeurs neuroendocrines, le pancréas sont encore autre chose. Le gastrinome... Cô đang say sưa nói nữa là tôi dừng thôi là chọc quỷ thiệt. Ở đấy thì chúng ta thấy là nhìn cái tổng quan này chúng ta thấy có rất là nhiều cái thể lâm sàng của cái u thần kinh nội tiết. Và cô bắt đầu nói một cách rất là say sưa từ từng cái một. Thì đầu tiên hết là chúng ta có cái hội chứng carcinoid, tức là hội chứng tần u ấy. Thì trong cái hội chứng tần u này các anh chị sẽ thấy nó tăng chế tiết thì hình ảnh nó sẽ có thể các cái dòng chế tiết nhiều hơn, hoặc là cái bị tiêu chảy này, hoặc là hiếm khi thì có các cái bệnh lý của tim mạch kiểu carcinoid thì tức là suy tim
phải, hoặc là tổn thương của các cái tổn thương các mạch máu, các cái van tim và dày của cái nội mạc, dày và xơ cái nội mạc gọi là gì ta, nội tâm mạc. Đấy, cái loài u này á, thì nó sẽ thường xuất hiện ở ruột non hoặc là dạ dày. Cái loài thứ hai cũng rất là hay, đó là insulinome, tức là cái u của cái khối u mà tiết cái insulin á, thì nó sẽ tăng tiết cái insulin, và cái này nó điển hình đặc trưng lâm sàng là nó có những cái đợt mà hạ đường huyết, lặp đi lặp lại. Hạ đường huyết là bởi vì cái insulin khi nó tiết ra rất là nhiều thì nó sẽ gây hạ đường huyết, và theo từng đợt như vậy thì cái này nó bị hạ đường huyết ngoài cái bữa ăn, tức là xa so với cái bữa ăn. Đấy là những dấu hiệu mà chúng ta biết nhận biết. Thì cái khối u insulinome này nó thường xuất hiện ở tùy hoặc là ở tá tràng, thì thường gặp hơn là ở tùy. Merci c'est bien. Le gastrinome va sécréter de la gastrine, donc hypergastrinémie. Ça va donner des ulcères sur l'estomac, c'est le syndrome de Zollinger-Ellison. Ça peut donner aussi de la diarrhée. Et donc le gastrinome, on va le voir surtout sur la paroi duodénale et un peu sur le pancréas. Le somatostatinome va donner une hypersomatostatinémie et on va pouvoir retrouver une lithiase vésiculaire, une stéatorée, un diabète, et là aussi c'est plutôt duodénal. Et donc vous voyez que l'autre grand cadre, ce sont les tumeurs non fonctionnelles, non sécrétantes, et là c'est non spécifique, il n'y a pas de choses particulières. Tức là các anh chị thấy bốn cái thằng ở trên này là nằm trong cái nhóm u chế tiết, tức là u chức năng ấy, là nó có chế tiết các cái chất, còn cái thằng dưới này ấy, là không chế tiết, thì không chế tiết này nó không có cái gì đặc biệt hết, phải tự tin thôi. Trong cái bộ chế tiết này ấy, đầu tiên là cái u cần u casimir, cái thứ hai là u tiết insulin, cái thứ ba là u tiết gastrin, tức là tăng tiết gastrin ở trong máu, nó sẽ nằm trong cái hội chứng Zollinger-Ellison với là cái bệnh lý loét lặp đi lặp lại mà nặng của dạ dày, thỉnh thoảng có thể gặp ở cái gọi là tiêu chảy, và nó thường gặp ở thành của tả tràng và ở tùy, hay gặp thành tả tràng nhiều hơn. Cái nhóm nữa là nhóm tăng tiết cái somatostatin thì nó tăng tiết cái chất này ở trong ống tiêu hóa và có thể gây bệnh lý là sỏi túi mật này, hoặc là tiêu chảy mỡ tức là đi lòng nhưng mà cái hạt mỡ nó đi ra theo, hoặc là béo tiểu đường và tức là giảm cái dịch vị tiêu hóa, khu trú thì thường khu trú ở tùy hoặc là tả tràng, thì thường gặp ở tả tràng nhiều hơn. Đấy là các cái nhóm, cái gì nhớ đi là 4 nhóm trên là nhóm chế tiết, còn nhóm dưới là nhóm không chế tiết. Alors, il y a, comme ces tumeurs sécrètes, il y a souvent des marqueurs biologiques, et parmi les marqueurs biologiques, il y a la chromograline A. C'est quelque chose qui est très spécifique et qu'on dose toujours un petit peu pour savoir le taux, parce que c'est aussi corrélé au volume tumoral. Attention, on peut avoir des dosages positifs quand il y a une hypergastrinémie aussi. On va doser le 5-HIA dans les urines, ça c'est aussi quelque chose d'intéressant. Bien sûr, le dosage en fonction de la symptomatologie, et puis des dosages classiques biologiques. Tức là đây là các cái marker sinh học để chúng ta có thể mình xét nghiệm sinh hóa để mình tìm ra cái nguồn gốc của các cái khối u này. Thì điển hình nhất là cái liều của chloramine A ở trong huyết thanh, thì cái này nó đặc hiệu nó lên đến 95%, khi cái tỷ lệ này nó bằng gấp 2 lần cái bình thường. Đấy, và từ cái độ nhạy của nó là từ 60 đến 100%, trong cái trường hợp mà có di căn. Đấy, 50% trong trường hợp là nó mới chỉ tổn thương khu trú. Đây là tỷ lệ độ nhạy đấy, độ nhạy 60-80% là trong trường hợp đạt di căn, còn 50% trong trường hợp khu trú. Và cái tỷ lệ này thì nó gọi là nó tỷ lệ thuần với cái thể tích của khối u. Cái tỷ lệ chloramine A này nó sẽ bị nhiều, tức là bị sai số. Trong trường hợp nó có tăng tiết dịch vị của dạ dày, đấy là nó sẽ bị sai. Cái marker thứ hai là 5-HIAA này, thì cái axit này các anh chị thấy thì ở đường liều trong vòng 24 giờ trong 3 ngày, nếu chúng ta nghi ngờ cái khối
sẽ xét nghiệm thêm một số cái như là canxi này, rồi thì phosphoremin tức là phosphor máu, canxi máu, đường máu hoặc là ni lông của gan, thì một số cái này để xét nghiệm kèm thêm, nhưng mà cái điển hình nhất là cái trên này. On va voir un petit peu les différentes présentations en imagerie de ces tumeurs. Les tumeurs neuroendocrines de l'estomac, il y a les petites tumeurs qu'on appelle de type 1, moins de 2 cm. Elles sont sur le corps ou le fondus de l'estomac. Elles peuvent être multiples, polypoïdes ou sur la muqueuse. Et donc c'est comme on voit ici vraiment en scanner là, une toute petite tumeur. Les tumeurs de type 2, elles sont aussi petites et elles se rencontrent surtout dans le syndrome de Zolliger-Ellison ou quand il y a une néoplasie endocrinienne multiple, mais elles se ressemblent un petit peu, mais c'est très rare, 5-6%, alors que là c'est l'essentiel des tumeurs neuroendocrines de l'estomac. Et le type 3, c'est les tumeurs qui sont peu différenciées. Elles font plus de 2 cm. Elles sont, vous voyez ici, une grosse tumeur, ici une grosse tumeur. Souvent c'est unique, ça peut être ulcéré, c'est sur le fondu sous le corps de l'estomac. Et puis c'est très étendu. On voit ici que ça sort de l'estomac, c'est très étendu. Et il y a la plupart du temps des métastases déjà au stade de diagnostic. Donc très différent. Type 1, petite lésion, bon pronostic. Type 2, grosse lésion unique, étendue avec métastase comme ici. Như vậy về cái tổn thương đầu tiên mà chúng ta định vị đó là tổn thương ở dạ dày, thì các anh chị thấy là nó có 3 tiếp. Cái tiếp đầu tiên là nó chiếm 70-80% và kích thước nó nhỏ dưới 2 cm. Thì cái tiếp này là cái tiên lượng nó tốt. Đây các anh chị sẽ thấy có một cái hình tổn thương những u rất là nhỏ ở đây, rồi nó thường ở thân dạ dày hoặc là thân đáy vị. Và các anh chị sẽ thấy là thường xuyên là nhiều ổ này, dạng polyp này, và nó ở trong cái lớp niêm mạc ấy, thường phối hợp với một cái téo niêm mạc dạ dày mãn tính, viêm téo dạ dày mãn tính. Đấy là cái tỷ lệ ung thư gặp nhất, nó kích thước nhỏ và nó tiên lượng tốt. Cái nhóm thứ hai thì nó cũng kích thước nhỏ, thường đá ổ dạng polyp cũng gần giống như cái trên, như nó nằm trong một bối cảnh là có cái hội chứng Zolliger-Ellison, hoặc là trong NEM1 này thì nó khoảng là 30%, thường là nằm trong cái bối cảnh di căn. Tuy nhiên nó cũng là tỷ lệ di căn 50-30%, nhưng nó cũng đang nhóm tiên lượng tốt. Cái này thì tỷ lệ thấp, tức là hai thằng này thì tiên lượng tốt và nó kích thước nhỏ dưới 2 cm. Một cái là không liên quan đến các hội chứng, một cái là có liên quan hội chứng. Cái nhóm thứ hai, tức là nhóm 3 này, nhóm 3 này nó chiếm tỷ lệ 14-25%, kích thước luôn là lớn hơn 2 cm. Và các anh chị thấy là kích thước nó lớn, nó có thể là có loét ở trong ấy, nó thường xuất hiện một bên thôi, có thể loét ở trong, có thể nằm ở thân hoặc là đáy vị. Và thường là nó kiểu nó phát triển mạnh, nó lan rộng ra xung quanh. Thì 50-100% cái khối này là xuất hiện, và đồng thời mình phát hiện luôn cái di căn, tức là mình phát hiện được cái giai đoạn nó là di căn, và chúng ta đấy đa số là phát hiện được cái giai đoạn nó đã bị di căn rồi, nó lớn như thế này. Và cái này thì tiên lượng xấu. Các chị phân biệt hai nhóm của khối u ở dạ dày. Au niveau du duodénum ou du jejunum, on va voir les différents aspects. On va pouvoir trouver, donc on a vu tout à l'heure des gastrinomes ou des somatostynomes, des tumeurs non fonctionnelles. Alors les gastrinomes, ils vont être dans la paroi du duodénum, c'est souvent isolé ou intégré, on l'a vu à ces deux maladies. Et voici un exemple donc, de gastrinome avec localisation duodénale et ganglionnaire. Vous voyez tout ça, ce sont les petites tumeurs. Et vous voyez qu'elles sont hyper artérialisées. On est sur un scanner, temps artériel, et on a plein de petites tumeurs. Ça, c'est du gastrinome dans la paroi duodénale. Il y a aussi des somatostynomes, c'est rare et c'est plus petit. Mais ce qu'on rencontre le plus souvent, c'est ça. Ở đây trong cái hình khu ở khu vực là tả tràng và hậu tràng thì các anh chị sẽ thấy rằng là nó theo tỷ lệ thường gặp này, thì cái thứ nhất xuất hiện thường gặp nhất là gastrinome, tức là u chế tiết gastrin. Cái thứ hai là u chế tiết somatostatin. Tiếp theo là cái khối u mà không chức năng, không chế tiết ấy,
Còn carcinoma endocrine thì nó ít gặp hơn. Trong cái loại mà carcinoma này á, thì các anh chị sẽ thấy là nó sẽ xuất hiện trên thân của tả tràng. Đây các anh chị thấy là hình ảnh của rất là nhiều các cái khối u nhỏ ở trên thân của tả tràng và nó ngấm thuốc rất là mạnh. Đây là hình ảnh của một các bệnh nhân có tiêm thuốc, thì các anh chị thấy là nó được tưới máu rất là mạnh ở ngay cái thi động mạch. Và cái khối u carcinoma này nó có thể xuất hiện đơn lẻ hoặc là xuất hiện ở trong cái bối cảnh là của nếp một hoặc là cái hội chứng Zollinger-Ellison. Còn cái khối mà tiết somatostatinoma này nó lại nhỏ hơn, rất là ít và hiếm gặp, thì diễn biến nó cũng chậm hơn. Thì xuất hiện rải rác nhưng mà ý là nó không liên quan tới các hội chứng hoặc là nó nằm trong các hội chứng. Un autre exemple, là cette fois de carcinome neuroendocrine, c'est-à-dire la forme très indifférenciée, plus agressive, où on voit ici l'épaississement duodénal très important, avec une lésion de plus grande taille qui va évoluer avec un pronostic plus mauvais que les petites lésions. Đây chúng ta thấy là ở trong khu vực của tả tràng và hồng tràng này mình có cái thể gọi là cái u và cái carcinoma, tức là ung thư của tế bào thần kinh nội tiết ở tả tràng. Thì các chị thấy là nó có kích thước rất là lớn, và xâm lấn ở xung quanh, rất ác tính. Voici un exemple sur la discussion du diagnostic différentiel. On a ici un épaississement sur le jéjunum. La question, est-ce que c'est une tumeur neuroendocrine jéjunale? Non, là c'est un adénocarcinome jéjunal, ce n'est pas une tumeur neuroendocrine. Comment faire la différence? On a ici quelque chose qui est beaucoup plus étendu et qui est peu vascularisé. Les tumeurs neuroendocrines, c'est très artérialisé, très vascularisé. Tức là các anh chị để ý này, ở đấy là cũng là một cái bất thường ở khu vực của tả tràng và hồng tràng. Thì các anh chị nhìn thấy cái hình ảnh nó dày thành khu trú. Đây, các anh chị có thể nó giống u nó giống u và nó có giống cái u của thần kinh nội tiết. Lúc này xem không ạ? Thì bấm tức là câu hỏi là nhìn cái u này các anh chị có nghĩ đến là u thần kinh nội tiết không? Thì câu trả lời là không, thì bởi vì đấy là một cái khối u của ung thư biểu mô tuyến của hồng tràng. Thì chúng ta làm sao để phân biệt một cái u thần kinh nội tiết với một cái ung thư tuyến của hồng tràng như thế này? Thì cái thứ nhất là cái u thần kinh nội tiết lúc này là nó không đủ hơn, nó thành khối nhỏ và nó không đủ. Còn trong chỗ adenocarcinoma các anh chị thấy nó trải dài đó, nó lan rất là rộng, nó trải dài ra một cái đoạn dài của hồng tràng là cái thứ nhất. Cái thứ hai là cái khối u này nhìn nó không ngấm thuốc mạnh, nó ngấm thuốc nhưng nó ngấm không có mạnh. Còn cái khối u thần kinh nội tiết là nó rất ngấm thuốc rất là mạnh và đặc biệt ngấm thi động mạch, cho nên nó tăng từ máu động mạch nó rất là lớn. Nên chúng ta nhìn và chúng ta sẽ phân biệt như hai cái đặc điểm đấy. Các anh chị nhớ nha, một là lan rộng và hai là ngấm thuốc rất là mạnh thi động mạch. Maintenant, les présentations plus bas situées, jéjunum et iléon. Souvent, quand c'est sur cette partie du tube digestif, ça prédomine sur l'iléon distal. C'est souvent de petite taille. La majorité de ces tumeurs vont être des tumeurs de type carcinoïde, c'est-à-dire qu'elles vont sécréter de la sérotonine. Et donc, il faudra chercher ce syndrome carcinoïde. On a vu tout à l'heure, c'était le flush, la diarrhée, éventuellement le syndrome l'atteinte cardiaque. Donc, c'est pour ça que je vous avais décrit ça, parce que c'est vraiment à rechercher. Ça peut être révélé aussi par une occlusion, par un syndrome de Koenig. On peut avoir des métastases dès le stade infracentimétrique. Même une toute petite tumeur va pouvoir donner dans un tiers des cas des métastases. On peut avoir aussi très fréquemment l'envahissement ganglionnaire mésentérique. On peut avoir des signes de mésentérite rétractile. Et puis, c'est pas toujours facile de voir la lésion initiale en raison de sa petite taille. Même des fois, on va voir les métastases hépatiques, mais pas la lésion. Donc voici ici une tumeur ici qui est assez grosse, avec à côté le petit drainage qui se fait. Tiếp theo thì chúng ta sẽ đi tìm hiểu các khối u nó định khu ở khu vực là đoạn xá, hồng tràng và hồi tràng.
Thì ở đấy á, là cái khối này thì chúng ta sẽ thấy là tập trung chủ yếu là ở đoạn xa của hồi trang. Đây là ça c'est prééminent sur le ilion distal, tức là tất cả các cái khối u ở cái khu vực là đoạn xa hậu trang và hồi trang này ấy, thì tập trung nhiều nhất ở là đoạn cuối của hồi trang, thường gặp là kích thước rất là nhỏ. Phần lớn các cái khối u này là nó có tiết cái carcinoid, tức là có yếu tố ung thư, nó tăng tiết cái serotonin và nó định vị ở cái đoạn cuối của hồi trang. Hội chứng carcinoid thì đây là cái hội chứng mà chúng ta sẽ đi tìm. Thì hội chứng carcinoid thì lúc nãy là chúng ta đã có mô tả rồi, các anh chị xem lại những cái bài đánh dấu, xem lại những cái bài phần trước. Có thể là có cái hội chứng của tắc hoặc là hội chứng chronic đấy. Nó sẽ di căn trong 30% trường hợp, kể cả khi nó mới chỉ là một cái tổn thương u mà dưới 1 cm. Cái này là điểm rất là quan trọng, bởi vì khối u dưới 1 cm thì nhiều khi mình còn chưa thấy nhưng mà nó đã đến di căn rồi, cho nên cái tính chất ác tính nó rất là cao. Nó xâm lấn hạch mạc treo rất là sớm, thường xuyên kết hợp với các cái xơ của mạc treo hoặc là các cái mạc treo mà bị có kẹo đúng không? Định vị về hình thái á, thì các anh chị sẽ thấy là rất là khó, vì nó là kích thước nhỏ này, có khi là nó đã di căn luôn cả gan, kích thước rất là nhỏ. Encore une réflexion sur le diagnostic différentiel. Là, on a une lésion et la question, est-ce que c'est une tumeur neuroendocrine de l'iléon? Non, là, on a une gyste avec une invagination. Donc, vous voyez que ce n'est pas du tout la même présentation. On a une masse qui est plutôt à développement exo, en dehors de l'anse. Et on a également une masse qui n'est pas artérialisée. Et puis là, vous voyez l'invagination qui a permis de révéler cette lésion. Il y a aussi une métastase hépatique. Rồi, cái này các anh chị lại tiếp tục một câu hỏi là đây có phải là u thần kinh nội tiết hay không? Các anh chị suy nghĩ nhá, chúng ta nhìn hình ảnh này. Cái thứ nhất là ở đây là mình thấy có một cái khối đo rồi. Cái thứ hai là ở đây có hình ảnh của gọi là lông ruột đây là lông ruột, đây là khối. Thì câu trả lời của trong trường hợp này là không phải u thần kinh nội tiết mà nó là một cái GIST. Cái u GIST này là cái khối này, nó kèm theo hình ảnh của lông ruột non, đồng thời là đã có hình ảnh di căn gan. Thì cái cách để chúng ta phân biệt khối này không phải là một cái khối của u thần kinh nội tiết, thì thứ nhất là nó phát hiện lôi ra ngoài thanh ống tiêu hóa, nó không phải là tổn thương trên thanh ống tiêu hóa nữa. Và cái thứ hai là nó cũng không ngấm thuộc mạch ở thi động mạch giống như là u thần kinh nội tiết. Cho nên chúng ta thấy có hai cái đặc điểm để mình phân biệt một khối GIST và một khối u thần kinh nội tiết. On change de territoire, on va voir maintenant les particularités des tumeurs neuroendocrines sur le côlon et sur le rectum. Sur le côlon, c'est très rare, c'est souvent découvert avec des tailles assez grandes, de localisation plutôt au côlon droit ou sécom, et ça peut se révéler par une occlusion ou des douleurs abdominales, c'est plutôt des gens âgés. L'aspect est peu spécifique, c'est souvent métastatique, et là, on va souvent prendre en charge ces patients avec un traitement qui va ressembler à celui d'un adénocarcinome colique avec une chirurgie. Pour le rectum, c'est plus fréquent que pour le côlon. Ce sont des tumeurs non fonctionnelles dans la majorité des cas. Elles vont être souvent diagnostiquées par l'endoscopie devant des symptômes classiques. Le syndrome carcinoïde est assez exceptionnel. Et puis, ça peut se présenter comme une petite lésion polypoïde ou sessile qui va être limitée à la sous-muqueuse. Donc là, voici un exemple d'une tumeur qui est sur le côlon ici, et vous en avez ici une autre avec, on retrouve le drainage ici au niveau mésentérique. Rồi chúng ta đi khu thấp hơn, tức là khối u ở đại tràng và trực tràng, khối u thần kinh nội tiết ở đại trực tràng. Thì đầu tiên chúng ta đi tìm cái khối u thần kinh nội tiết ở đại tràng thì nó sẽ rất là hiếm, kích thước là thường trung bình là khoảng 5 cm, nó cũng khá là to các anh chị. Thường gặp ở đại tràng phải hoặc là ở mãn tràng. Hội chứng tắc là cũng có thể có, đau bụng có thể gặp ở người trên 70 tuổi. Cái hình thái thì nó không điển hình để chúng ta nhận diện một cách dễ dàng, và cái gọi là cái giai đoạn mình thường phát hiện đó, thường giai đoạn nó đã di căn, và
trị giống như điều trị tương tự như là điều trị ung thư đại tràng, đại tràng, rồi là cái của phần đại tràng. Cái thứ hai là phần của trực tràng thì nó thường gặp hơn, nhưng mà nó thường gặp hơn của đại tràng, nhưng mà nó lại là các cái khối u mà không chế tiết trong phần lớn các cái trường hợp. Thường á, thì chúng ta sẽ phát hiện một cách tình cờ ngẫu nhiên khi chúng ta làm nội soi trực tràng và mình phát hiện cái khối u nhỏ nhỏ ở trực tràng đấy. Có thể là nó đang chảy máu, hoặc là nó đang có những cái biểu hiện bất thường. Cái hội chứng cận u, hội chứng ung thư thì nó có thể có nhưng mà cũng rất là hiếm gặp. Thì tổn thương này thường là dạng polyp và nó rất là nhạy cảm, nó nằm dạng polyp và nó nằm ở dưới niêm, và thường là nó giới hạn ở trong cái lớp dưới niêm đấy. Thì ở đây chúng ta sẽ thấy là một vài hình ảnh của u nó rất là nhỏ, mà nó rất là nhỏ đấy. Và đây là giống như cái chỉ, thì các anh chị nhớ một cái đặc điểm của khối u thần kinh nội tiết, đó là nó tăng tưới máu ở thi động mạch. Cho nên chúng ta đi tìm những khối u ở trên thành ống tiêu hóa mà nó tăng tưới máu thi động mạch, nó có thể rất là nhỏ. Autre localisation qui est souvent de découverte un petit peu fortuite sur les appendicectomies. Un patient est opéré et puis sur la pièce, on trouve une tumeur neuroendocrine. Donc découverte fortuite. Souvent, c'est des lésions bien différenciées qui sont petites avec des risques de métastases faibles. Voici ici un appendice qui était anormal, là ça se voyait déjà. Et la question qui est posée parfois, c'est de refaire une hémicolectomie droite après l'appendicectomie à discuter en fonction des critères d'histologie et des critères pronostiques chez ces patients jeunes. Một cái tình huống mà rất là hiếm gặp, đó là cái khối u thần kinh nội tiết ở trên ruột thừa. Thì các anh chị thấy cái tỷ lệ nó chỉ 0,5% các cái trường hợp mà mình mổ cắt ruột thừa xong làm giải của mình thì phát hiện ra cái khối này. Thì thường là chúng ta phát hiện một cách rất là tình cờ ngẫu nhiên khi mà mình mổ ruột thừa thôi, chứ còn đa số là không chẩn đoán được. Và chúng ta chỉ chẩn đoán phân biệt được cái trong trường hợp là làm giải của bệnh thôi, là mổ bệnh học thôi. Đây, khối u thường là nhỏ hơn 1 cm và có nguy cơ di căn là cũng không cao, cũng thấp. Nếu như nó lớn hơn 2 cm thì nguy cơ di căn là trên 30%. Cho nên là trong trường hợp mà chúng ta phát hiện ra khi sau cái mổ ruột thừa phát hiện ra u lần này thì nó có tỷ lệ di căn trên 30% nếu như khối u lớn hơn 2 cm. Và cắt nửa đại tràng phải là cái mà đưa ra thảo luận trong trường hợp là cái khối u của chỗ này mà đã có di căn thì mình sẽ đặt vấn đề là mình cắt nửa cái đại tràng phải này để mà dự phòng những tiếp theo. Alors, comme je vous l'ai dit dans le plan au début, on va se cibler un petit peu sur le compte rendu de la tumeur iléale parce qu'il y a une présentation assez particulière et puis il y a des questions aussi maintenant pour le chirurgien. Donc on va voir la tumeur primitive, c'est un petit peu la petite liste, la masse mésentérique qui est caractéristique et puis les autres éléments à rechercher pour ces patients dans le compte rendu initial. Và như chúng ta nói lúc này thì trong cái phiếu trả lời kết quả thì chúng ta cũng phải đạt được 5 cái điểm mà mình cần phải trả lời cho bác sĩ lâm sàng. Họ có thông tin thì họ phẫu thuật. Cái thứ nhất là khối u nguyên phát, nó nằm ở đâu, nó như thế nào. Cái thứ hai là cái khối của cái bạc tréo ấy, cái khối thâm nhiễm của bạc tréo ấy. Thứ ba là cái tình trạng của cái quay ruột non nó như thế nào. Thứ tư là cái tình trạng hạch nó đã bệnh lý đã di căn chưa. Thứ năm là cái di căn thử phát ở các cơ quan khác là có hay chưa. Alors, pour commencer, la lésion primitive, la masse initiale, donc on a déjà vu avec les présentations tout à l'heure, c'est vraiment toujours très vascularisé, donc c'est très vascularisé, auton artériel, auton portal. Alors, soit c'est une masse, soit c'est un épaississement focal. Donc là, on a deux présentations. Vous voyez ici une masse iléale, hyper vascularisée, que l'on retrouve ici et que l'on voit ici. Ça, c'est la présentation classique de la tumeur iléale. Đặc điểm của khối u mà nguyên phát của ung thư tuyến nguyên phát thường là nó cái khối lồi vào lòng như thế này và tăng tưới máu. Nên tôi thấy hình ảnh là lồi vào lòng và ngấm thuốc mạnh. Và có hiện tượng là dày thành ống máu không trú. Hiện tượng dày không trú không có lan tỏa như trong cái ung thư tuyến như thế này.
Ensuite, voici une autre présentation. Cette fois, je vous ai mis en IRM où on retrouve cette masse-là qui est plus hétérogène, qui est plus grosse. C'est une image d'IRM, en coupe axiale, T1 injecté, que l'on retrouve ici. Et vous voyez que quand la masse est grosse, on peut avoir une dilatation et un syndrome occlusif. Còn cái khối u ở đây thì nó là một cái khối u rất là lớn, và trong trường hợp như này là nó gây tắc nghẽn ở đoạn thượng lưu và có thể giảm cái quay của thượng lưu này, tăng tưới máu trên thì động mạch. Autre élément sémiologique que l'on peut voir sur ces tumeurs iléales, c'est l'aspect anormal de l'anse pathologique qui est souvent fixé ou siège d'une angulation. Parce que, on a déjà vu tout à l'heure un petit peu, il y a un drainage dans le mésentère et cet élément est responsable d'une fibrose et d'une rétraction. Donc c'est quelque chose qui permet de rechercher aussi la localisation de la tumeur primitive quand on voit cette présentation associée d'une fixité anormale et d'une angulation par fibrose. Chúng ta có thể có cái dấu hiệu gợi ý khối u nguyên phát ở vị trí này là dựa vào các cái ảnh là dính hay là gặp góc của các cái mặt treo xung quanh cái quay ruột này. Có thể đó là hiện tượng là do xơ hóa hoặc là co kéo các cái mặt treo ở đây. Đây là một dấu hiệu gợi ý tìm khối u ở vị trí này. Deuxième élément, la masse mésentérique. Ça, c'est vraiment quelque chose qui est caractéristique et c'est ce qu'on voit parfois en premier sur ces patients. Vous voyez, là, on a la petite lésion et puis la masse, c'est le drainage. Donc ça se voit dans 70% des cas à peu près au diagnostic, quelle que soit la taille. C'est parfois plus gros et plus visible que la tumeur initiale. C'est pas une adénopathie, c'est vraiment une masse dans le mésentère qui peut être calcifiée, spiculée, fibreuse. C'est pour ça qu'on voit ces espèces d'anses, comme on a vu juste avant, fixées et rigides avec une fibrose. Et il y a un risque sur les vaisseaux. Cette fibrose va être responsable d'un retentissement sur les vaisseaux avec un risque d'ischémie. Ça évolue très peu en taille, globalement. C'est pour ça que dans le suivi tumoral, c'est pas ce qui est à choisir comme cible en premier. C'est souvent quand même associé aux métastases et de plus mauvais pronostics. Và các cái khối ở mặt treo này thì xuất hiện trong 70% trường hợp, bất kể là kích thước của u nguyên phát. Dù u nhỏ nhưng mà có thể có cái khối như này, và nó có thể là kích thước nó có thể lớn hơn là so với cái u nguyên phát, và nó không phải là một cái hạch bất thường mà nó là một cái mass metastatic chứ không phải là một cái hạch, và thường là có kèm theo có vôi hóa, có dạng bờ không đều, có xơ hoặc là các cái gặp góc của chỗ cái mặt treo, đặc biệt là ở các cái que ruột ở hồi tràng. Thường là có sơ kèm theo cái bờ thì không đều, có thể co kéo các cái mạch máu và thần kinh bao quanh mạch máu và thần kinh kế cận. Và cái kích thước của cái khối này thì nó cái kích thước thì không thường là sẽ gây tắc hoặc là tắc ruột hoặc gây thiếu máu ruột, và thường là nó tiến triển rất ít, tức là kích thước nó tăng rất là ít so với, nó không có tiến triển về kích thước, và chúng ta không có dùng cái này là để đánh giá cái tiến triển của điều trị vì nó kích thước rất là ít thay đổi. Và thường một khi phát hiện cái khối này là thường sẽ có một cái di căn ở gan và tiên lượng thường là 6. Đó không? Alors voilà un exemple d'une masse mésentérique ici avec la calcification que l'on peut voir au milieu. C'est un patient qui avait une tumeur iléale et on voit qu'il y avait un syndrome occlusif. Đây là một ví dụ của các cái khối ở mặt treo. Đây là chúng ta có thể thấy cái vôi hóa ở bên trong cái khối. Đây và cái khối u nguyên phát là ở quai hồi tràng này và có hình ảnh giãn các quai ruột thượng lưu. La troisième question pour le compte rendu, c'est quel est l'état du grêle. Est-ce qu'il y a des signes d'occlusion? Est-ce qu'il y a des signes d'ischémie avec une thrombose vasculaire? On voit ici un patient pour lequel on avait déjà un retentissement un petit peu sur les anses digestives avec une stase à l'intérieur et un épaississement
grossissement de parois. Donc il faut vraiment regarder le grêle associé autour pour voir s'il y a des conséquences sur l'intestin grêle. Ngoài ra cũng có các cái dấu hiệu khác, chúng ta phải đánh giá các cái tình trạng của các quai ruột khác, ví dụ như là có tắc nghẽn hay không, có thiếu máu do huyết khối tắc mạch hay không. Ví dụ đây là cái hình ảnh quai ruột ruột non giãn, có thể phân trong lòng và có hình lượng dày thành ở vị trí đó là phân trú. C'est la position de L'épaissie de l'anse sans souffrance. Oui, đây là hình tượng hình ảnh dày thành của quai ruột ở đây và thì l'autre giống c'est la dilatation. La dilatation. Dày thành và giảm các quai ruột còn lại. Chúng đánh giá chung các cái quai ruột khác xem có biến chứng hay không, tắc nghẽn hoặc thiếu máu. Được không? On peut rechercher aussi des adénopathies simples qu'on voit ici, qui sont différentes de la masse mésentérique. Đây là các cái hạch bất thường, hạch mật treo, đây khác với cái khối mật treo khi nãy là chỉ là hạch. Et puis, bien sûr, des métastases, avec souvent un bilan précis des métastases qui est réalisé par IRM. Donc on voit ici 2 petites lésions sur un temps artériel. Et puis l'importance de la séquence de diffusion au niveau hépatique, où on a ici 2 métastases. On voit avec sur la cartographie une restriction importante. Và dĩ nhiên là cần phải có đánh giá các cái có cái bilan để đánh giá các cái di căn như là di căn ở gan, phổi hoặc là trứng. Thì để đánh giá tốt nhất cái di căn gan thì vẫn là cộng hưởng từ. Chúng ta có thể thấy là có 2 nốt di căn tăng nó thúc ở thủy động mạch ở đây và có hạn chế phép tán tăng tín hiệu trên trụ xương diffusion và giảm trên IDC. Et souvent, les séquences de diffusion sont meilleures pour rechercher ces métastases. Là, c'est un exemple de scanner au temps artériel. On voit effectivement qu'il y a des localisations secondaires hépatiques, mais voici le même patient en diffusion avec la cartographie ici. On voit beaucoup plus de lésions et souvent c'est plus performant pour le diagnostic. Và trong đó cộng từ thì trụ xương diffusion là trụ xương tốt nhất để đánh giá các cái di căn, vì chúng ta có thể thấy như trên các lớp vi tính đây là hình ảnh của bệnh nhân có di căn gan, thì các cái nốt tăng tưới máu ở đây là các cái nốt di căn nhưng mà sẽ khó để phân biệt được, khó phát hiện hơn so với trụ xương và diffusion, vì đây là cùng một bệnh nhân nhưng mà diffusion thì chúng ta thấy rõ hơn nhiều nốt tăng tín hiệu trên diffusion và giảm IDC. Un petit message aussi sur les métastases qui sont kystiques. Ça peut être un piège, c'est quelque chose que l'on voit sur les tumeurs neuroendocrines qui ont parfois elles aussi une présentation un petit peu kystique. Donc voici un exemple avec une prise de contraste qui n'est que limitée, une lésion qui est finalement très en hypersignal T2 et qu'on voit ici aussi sur les séquences de diffusion. Và cần phải chú ý đến các cái di căn dạng nang mà ví dụ như có tăng tín hiệu lên T2 là thì nó trong khi động mạch thì ngấm dạng viền và nó hạn chế phát tán trên đi qua cho IDC. Đây là tổn thương di căn dạng nang. Alors, on a vu donc toute la présentation à décrire dans le compte rendu. Maintenant, il y a une classification chirurgicale des éléments nouveaux à associer pour les comptes rendus qui vont localiser un petit peu l'atteinte mésentérique par rapport à l'artère mésentérique supérieure et à ses branches. Donc voici la classification. On va détailler juste après. Và để đánh giá cái khả năng phẫu thuật được thì có cái bảng phân độ như thế này, thì dựa vào các cái khối u ở vị trí nào của mặt treo thì đánh giá mức độ tiếp cận đến mặt treo để đánh giá cái khả năng phẫu thuật. Alors, voici un petit peu plus en détail comment faire. L'idée est donc de repérer le réseau artériel et de regarder où se trouvent les atteintes mésentériques. Pourquoi? Parce que si une résection chirurgicale doit être faite, ce n'est pas du tout le même enjeu quand l'atteinte, par exemple, est distale ici,
où là c'est facilement ressécable, alors que quand l'atteinte est plus proximale, c'est soit non ressécable ou difficilement ressécable par le chirurgien. Đối với những cái khối u ở mặt treo, chúng ta phải đánh giá vị trí để xem là có dễ để tiếp cận phẫu thuật hay không. Ví dụ như là có cái khối mặt treo mà ở vị trí xa xa cái đoạn gốc của động mạch mặt treo trên này á, thì vị trí số 1, số 2 á, thì dễ dàng để cắt bỏ. Còn mà ở gần lên gần á, ví dụ ở vị trí số 3 thì khó, và số 4 thì hầu như là không thể cắt bỏ, thì có là gần gốc động mạch ở trên Alors, voici par exemple un exemple de stade 3 où on voit que l'atteinte ici est très haut située. Elle a un contact avec une branche de l'artère mésentérique supérieure proximale que l'on voit bien ici. Donc ça correspond à ça. Ví dụ như đây là một cái trường hợp mà cái khối ở mặt treo nó quá là gần cái gốc của động mạch mặt treo đằng trên, vị trí số 3 như đây, thì rất là khó để phẫu thuật. Un autre exemple, plus en distalité, le stade 2 ici, où on voit la masse mésentérique qui est là sur un contact plus en distalité. Những cái khối u có mặt treo mà ở vị trí số 2 như thế này thì là nó xa cái gốc của động mạch mặt treo đằng trên thì nó dễ cắt bỏ hơn. Et enfin, le stade le plus simple, où on a vraiment quelque chose, ça c'est la tumeur primitive, avec des petites lésions qui sont vraiment très très proches. Donc ça c'est le cas optimal pour envisager une résection de l'ensemble. On est très à distance. Và những cái hạch bất thường mà nằm mà gần với các quai ruột xa cái động mạch mặt treo đằng trên thì là lý tưởng để có thể là phẫu thuật cắt bỏ lấy tất cả cái khối u ở trong động ruột này. Voilà, donc pour conclure sur le bilan de la tumeur neuroendocrine idéale, on décrit la tumeur primitive, localisation par rapport à la valvule, le nombre, les tailles. On regarde bien cette masse mésentérique et surtout ses rapports vasculaires, d'où la classification, la préopératoire. On recherche sur l'intestin grêle des signes d'occlusion ou d'ischémie, on regarde les adénopathies. Et pour les métastases, on fait bien sûr les métastases classiques et la carcinose, mais on fait surtout un bilan précis des métastases hépatiques par IRM. Đối với những cái khối u mở rộng hồi tràng thì đây là chúng ta những cái checklist để chúng ta có thể dựa vào nó để mô tả cho đầy đủ. Ví dụ như là về khối u nguyên phát thì cái vị trí nó nằm ở đâu, khoảng cách đối với có cái khoảng cách đối với khoang một hồi tràng như thế nào, số lượng u và kích thước nó có to hay không. Và đối với những cái khối ở mặt treo thì chúng ta đánh giá có thể kích thước đường kính của nó như nào và vị trí của nó so với cái mạch máu để chúng ta phân độ khả năng phẫu thuật như khi nãy, gần hay là xa gốc của động mạch mặt treo đằng trên, và tình trạng những cái quai ruột còn lại liệu có cái tình trạng là tắc ruột hay là thiếu máu mặt treo ruột do thuyên tắc huyết khối hay không. Và các cái hạch bất thường thì là nó nằm ở các cái hạch bất thường ở mặt treo hoặc là con sông mạc đó không, và tình trạng di căn các cơ quan khác ví dụ như là phổi, gan hoặc là buồng trứng. Thì đối với di căn gan thì MRI vẫn là cái ưu thế để phát hiện các tổn thương di căn. Merci beaucoup. Est-ce que vous avez des questions? Mọi người có câu hỏi gì cho cô không ạ?